Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ thêm một công thức mới làm bánh bông lan cacao. Cái công thức này thì cô bác anh chị không có cần phải tách lòng nè, cũng không có dùng bột nổi luôn. Cách đánh trứng này thì rất là đơn giản. Cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Cái bánh của mình nó xốp quá chừng luôn á. Mình làm kiểu này cái bánh nó cũng đẹp nữa. Mình sẽ cho 4 cái trứng gà vô tô. Bánh hôm nay thì mình làm nguyên trứng, không có cần phải tách lòng. Mỗi một trứng là 60g, mình tính cả vỏ luôn. Mình đánh 4 cái trứng này cùng với 260g đường. Hôm nay ở nhà hết đường cắt trắng, mình thêm vô đường cắt vàng để mình làm bánh này luôn. Cái cacao này là mình dùng 20g. Cacao này nó hơi đắng cho nên là mình dùng hơi nhiều đường tí xíu. Nếu như cô bác anh chị không có thích ăn ngọt thì mình làm 250g cũng được. Mình sẽ đánh cái phần trứng này cho nó bong lên. Cô bác anh chị đánh trứng khi nào mình dở cái que đánh trứng lên nó chảy đường trứng đặc gì là được nha. Đặc giống như là sữa vậy đó. Mình đánh trứng gì thì mình không có cần phải dùng bột nổi. Tiếp theo thì mình sẽ cho 60ml dầu ăn vô. Mình dùng máy đánh trứng này mình trộn cho nó đều lại. Mình đánh đều dầu ăn lại rồi thì mình sẽ cho 250ml sữa tươi không đường vô. Tiếp tục thì mình trộn cho đều lại. Mình trộn đều trứng sữa lại rồi thì mình sẽ cho 400g bột mì số 8 vô. Mình cho qua cái gây gì nè để mình lượt cho cái bột nó mịn lại. Bánh hôm nay thì mình dùng tới 400g bột luôn á. Mình làm bánh này cái dạng bánh đặc á. Rồi mình gây qua cho cái bột nó mịn lại. Mình để qua cái gây gì nè, rồi mình chia ra làm 3 lần để mình trộn cho nó đều bột á. Mình trộn đều bột lại rồi thì cô bác anh chị chia cái bột này ra. Mình dùng cái ca này để đựng luôn. Mình chia cái phần bột trắng ra thì khoảng chừng 1/3 thôi. Còn bao nhiêu thì mình sẽ làm bột cacao. Mình dùng cái ca có cái mũi nhọn gì nè, tí xíu nữa mình làm cho nó dễ luôn. Đây mình có 20g bột cacao. Mình lượt cái bột cacao này cho nó mịn lại luôn. Cái này nó cũng mịn nhưng mà mình muốn lượt qua. Xong rồi mình trộn cho nó đều cái phần bột cacao này lại. Trộn đều cái bột cacao lại gì thơm quá chừng luôn á. Thì mình nướng bằng cái khuôn này. Khuôn này khuôn 25. Mình lót miếng giấy nến ở bên dưới như vậy. Thì mình đổ theo cái cách này. Xung quanh gì cô bác anh chị cho một đường cacao. Ở chính giữa này thì mình sẽ đi một cái đường màu trắng. Xong rồi thì mình sẽ cho một muỗng cacao ở chính giữa. Tiếp tục thì mình sẽ cho màu trắng. Xung quanh này thì mình sẽ cho thêm cacao xung quanh tiếp tục. Mình muốn cái thành bánh của mình nó làm vòng vòng là cacao á, cho nên nó là mình xung quanh gì mình để cacao. Tiếp tục thì cô bác anh chị cứ cho lần lượt cái phần cacao với lại màu trắng lên. Mình làm gì á, khi mình nướng lên á, ở xung quanh nó là màu cacao, còn ở chính giữa là sọc, nhìn đẹp lắm. Ở đây là phần bánh của mình đã để hết vào trong khuôn rồi.
Mình chỉ để như vậy thôi, tí xíu nữa mình cắt ra, nhìn cái bánh nó đẹp lắm. Bây giờ thì mình sẽ cho vào trong lò nướng nha. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 15 phút. Lò nhà mình có 3 ngăn thì mình nướng ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò. Mình nướng ở nhiệt độ là 145 độ C. Mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian mình nướng là 60 phút, không cần mở quạt. Cô bác cam nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Bánh mình bây giờ đã nướng xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ hé cửa lò ra, mình để cái bánh ở trong lò thêm 3 phút nữa thì mình hãy lấy ra nha. Ồ, cái bánh của mình nó nở lên tròn vo luôn. Cái bánh của mình lấy ra quá trời thơm luôn rồi. Đây nè. Giờ thì mình sẽ lật cái khuôn xuống. Mình lật cái khuôn bánh xuống với cái dĩ gì nè. Như cô bác anh chị lấy cái dĩ gì nè, mình để mình lật xuống, đừng cho nó đụng với cái mặt bánh á. Để nguội một chút rồi mình hãy lấy cái bánh ra nha. Cái bánh của mình đã nguội rồi. Giờ thì mình sẽ lấy cái bánh ra. Quá chừng thơm luôn á. Mình làm thêm một cái nữa kìa, để ngày mai đem vô trong công ty á, để mời bạn trong công ty mới đủ. Còn bánh này thì mình mời không có hết. Coi nè, ngon ghê chưa. Ồ, coi nè, cực kỳ ngon luôn á. Sẵn nướng rồi mình làm thêm một cái nữa nè. Mà cái bánh nó rất là xốp luôn. Để mình zoom gần lại cho cô bác anh chị xem nha. Cái bánh của mình coi nè, nó cực kỳ xốp luôn á, nhìn mê quá chừng luôn. Núng na núng nính coi nè, mà cái màu nó rất là đẹp luôn á, cái bánh này á. Bây giờ thì mình sẽ cắt ra ở bên trong cho cô bác anh chị xem nha. Nó cực kỳ mềm luôn á. Để mình cắt xéo góc cho cô bác anh chị xem cái dân bánh nè. Cái dân bánh nè. Ngày tối rồi mình không có ăn. Để ngày mai đem về trong công ty mình ăn cùng với cô bác anh chị trong công ty luôn. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.